Alo, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ gói bánh chưng mini nha. Bánh chưng này mình gói nhanh nè, và mình hấp cũng nhanh nữa. Vỏn vẹn chỉ 1 tiếng đồng hồ thôi mà cho ra cái bánh chưng rất là ngon nha. Hạt nếp thì nở đều nè, dẻo mềm cùng với nhân đậu xanh và nhân thịt đậm đà, rất là ngon luôn á. Thì mời các bạn cùng vào bếp để thực hiện món bánh chưng ngon để đón Tết nha. Ở đây thì mình có chuẩn bị là 800g nếp xá. Thì các bạn vo rửa cho sạch rồi mình để mình ngâm khoảng 2 tiếng đồng hồ nha, cho nếp nó nở ra. Tiếp theo thì mình dùng 200g đậu xanh và cũng ngâm giống như nếp vậy đó. Rút lại để cho phần nếp của mình nó sạch. Rồi xong rồi các bạn để cho nó ráo nước. Đậu xanh mình cũng vo cho sạch, cho vào trong cái nồi để nấu nha. Thì mình cho vào đây 600ml nước đối với đậu xanh đã ngâm rồi. Bắt lên bếp sẽ nấu đậu. Khi đậu sôi lên thì các bạn nhớ hớt bọt nha. Mình để lửa nhỏ nhỏ thôi và để cho đậu nó rút hết nước, nó cạn nước đi. Mình có dùng ở đây là 400g thịt ba rọi nè. Thì ba rọi các bạn chọn cái loại mà thịt nó hơi nhiều một chút mỡ ít thì ăn nó ngon hơn, mỡ nhiều nó ngán lắm. Rồi bây giờ thì mình sẽ thái ra nha. Thái cái phần da này bỏ đi. Các bạn sẽ xắt ra những cái lát mỏng mỏng vừa vừa thôi, tại vì mỗi một miếng thì mình sẽ cho một cái bánh và đây là mình chia ra làm 2 nè. Một miếng vậy là một cái bánh. Và cũng tương tự thì các bạn làm cho đến hết phần thịt nha. Mình đập dập tỏi, băm nhỏ cùng với gốc hành. Băm cho nhuyễn ra để mình cho vào thịt. Mình sẽ ốp thịt để cho thịt nó thơm. Cho vào đây hạt nêm nè, một chút đường, chút xíu tiêu xay. Rồi bây giờ thì mình sẽ trộn lên. Trộn đều lên để cho thịt nó ngấm gia vị và để đây 15 phút. Quay trở lại nồi đậu thì các bạn nấu đến khi nào mà mình thấy nước nó rút hết, nó cạn nước vậy nè. Thì mình đậy nắp kín lại để cho hạt đậu nó nở nhừ hơn. Đậy thêm 5 phút nữa là được rồi. Rồi bây giờ hạt đậu của mình nó nhừ, nó mềm cũng như là nó khô ráo rồi nè. Mình sẽ cho vào đây chút xíu muối và thêm 2 muỗng canh đường nữa. Chút xíu tiêu nữa nha cho nó thơm nhân. Mình sẽ đánh mạnh tay, đánh cho hạt đậu nó nhừ ra. Cái bước này thì không cần phải xay nè. Trong lúc đậu nóng mà các bạn đánh đều thì đậu nó sẽ nhừ. Rồi mình để đây cho nó nguội nha. Phần thịt sau khi mà ốp 15 phút thì bây giờ các bạn sẽ cho vô chảo nha. Rồi mình sẽ đem áp chảo. Không cần phải cho dầu. Mình đã nêm gia vị rồi nên mình áp chảo để cho phần thịt này nó thơm hơn khi mà mình gói bánh cái nhân thịt nó thơm đậm đà. Cho phần thịt nó săn lên 2 mặt thịt. Rồi vậy là được rồi nè các bạn, nó săn thơm nè ha, và nó có cái màu hơi vàng vậy là được rồi, giống như là mình chiên sơ vậy đó. Rồi mình tắt bếp nha. Bây giờ thì đi cho vào 500ml nước cốt dừa để xào nếp. 1 muỗng canh muối. Rồi cho vào thêm vài cọng lá dứa nữa. Các bạn sẽ cho cái nước cốt này nó sôi lên. Khi nước cốt mà nó sôi lên thì mình sẽ lấy nếp mình cho vô. Nếp hồi nãy giờ mình để nó ráo nước rồi đó. Cho vô thì các bạn sẽ xào với lửa vừa nha. Mình đảo qua đảo lại vậy nè, để cho hạt nếp nó rút hết nước cốt dừa. Thì có nước cốt dừa vô nếp của mình nó sẽ thơm và nó béo hơn nữa. Mình đảo một hồi thì hạt nếp nó rút hết nước rồi nè. Bây giờ vậy là được rồi đó, mình tắt bếp. Thì mình dùng ở đây là cái khuôn vuông nè, dài 8 và rộng 5. Các bạn dùng miếng giấy cứng mình cắt cố định hình vuông rồi cái dán keo lại. Mình phủ lên trên là cái màng bọc thực phẩm. Hoặc là các bạn dùng cái bọc ni lông mình cắt ra nha. Làm cách này rất là nhanh luôn không có tốn nhiều lá nè. Cũng không cần phải cực công phu gì hết trơn Ép chặt nó xuống nè. Thì mình sẽ làm 2 lớp nếp và 1 lớp nhân ở giữa. Rồi cho nhân vô giữa. Nhưng thì các bạn cũng tán đều ra nha. Nếu muốn cho nó đẹp hơn thì mình cho cái nếp nó phủ xung quanh. Rồi mình hãy cho thịt vào giữa. Và để lên thêm 1 lớp nhân nữa. Và cuối cùng là 1 lớp nếp. Các bạn nhớ mình sẽ ấn cho nó sát xuống nha. Để cho cái bánh của mình nó dẻ hơn. Rồi vậy là xong rồi đó. Mình túm lại. Lấy cái màng bọc các bạn phủ nó lại. Đều 4 góc luôn.
Rồi mình áp cho nó sát vô, lấy cái khuôn ra nè, điều chỉnh nó lại cho nó hơi vuông và nó đẹp nha. Vậy là xong rồi đó, một cái bánh chưng. Mình mới nhìn giống như bánh in nhưng đậu xanh vậy đó. Làm cách này các bạn ra cái bánh rất là đẹp luôn và nó đều đặn nữa. Rồi bây giờ thì mình sẽ lấy cái miếng lá chuối nhỏ nè, mình quấn xung quanh cho nó kín xung quanh nha. Tiếp theo là một miếng lá nằm ở bên trên. Thì các bạn đo làm sao cho nó vừa với cái bánh á là được à. Rồi mình xé, lau chùi lá cho sạch. Có thể phơi nắng cho nó dẻo lại hoặc là mình trụng qua nước nóng. Rồi đè cho nó kín cái mặt bánh luôn. Thêm một miếng lá nữa nha, mình để lên trên. Và cũng tương tự vậy nè, mình cuộn nó lại. Vậy là xong rồi đó. Đơn giản nha. Rất là dễ luôn, làm cách của mình nè, các bạn dễ làm lắm. Và mình sẽ buộc bằng dây ni lông để cố định. Thì có dây lạc đó thì các bạn dùng dây lạc nha, mình không có cho nên dùng dây ni lông. Và bánh này mình hấp cho nên là dây cũng không có ảnh hưởng gì đâu, tại vì nó không có tiếp xúc với nước. Và chéo 4 cạnh xong rồi các bạn chéo xung quanh cái bánh luôn để cho nó chắc. Và mình hơi siết tay vô một chút nha. Khi cái bánh của mình nó thành phẩm ra thì cái bánh nó sẽ dẻ lại á, hạt nếp nó dẻo và nó nở ra. Rồi bây giờ các bạn sẽ cố định thật là chặt cái mối dây, mình buộc siết tay vô, rút nó lại nha. Vậy là xong rồi nè, cái bánh chưng rất là xinh xắn luôn, gọn gàng nữa. Và mình sẽ cho nó vô trong cái xửng hấp để hấp. Và trước khi hấp á, thì các bạn nhớ bắt sẵn nước sôi nha, bánh của mình hấp nó nhanh. Nước đã sôi thì bây giờ cho bánh vô hấp nè. Thì các bạn hấp trong vòng 1 tiếng đồng hồ với lửa vừa thôi. Sau 1 tiếng, bây giờ mình mở nắp ra. Bánh của mình bây giờ nó chín rồi ha, nhưng mà bây giờ mình sẽ tắt bếp. Rồi cái mình đậy nắp lại và mình giữ hơi ấm thêm vài tiếng nữa nha, để cho bánh nó ngon. Và đây là bánh chưng sau khi mà mình ủ ấm thêm 2 tiếng nữa trong nồi. Bây giờ mình lấy bánh ra. Thì bánh lúc này nó nguội rồi nha các bạn. Nhưng mà mình gờ vô thì mình thấy nó còn hơi ấm ấm tay nhẹ nhẹ đó. Nhìn rất là ngon ha. Cái bánh chưng nó đều đặn nè, không cần phải khô. Mà cũng không có cần cực giống như cái bánh kiểu truyền thống nữa. Làm đơn giản, nhanh gọn mà vẫn có được cái món bánh chưng ngon để thưởng thức. Thì các bạn hãy làm thử theo cách của mình nha, bảo đảm siêu ngon luôn á. Mà ai mà chưa từng làm một lần nào luôn á thì cũng làm thành công luôn. Bánh rất là ngon ha. Bây giờ thì mình phải phủ cái màng bọc để mình cắt ra cho cái bánh nó đẹp. Hạt nếp nó nở đều nè. Làm theo kiểu này nó vừa rút ngắn được thời gian hấp, rất là hấp dẫn luôn á. Mình ra cái bánh chưng mà mình thấy rất là ngon. Hạt nếp và nhân cũng đều nhau. Xung quanh nó thì nó nở, có thêm cái lớp đậu xanh á, nhìn nó lú ra bên ngoài nếp, nhìn nó cũng ngon nữa. Các bạn thấy hấp dẫn ha. Bây giờ thì mời các bạn cùng thưởng thức với mình nha. Gia vị rất là đậm đà. Thì mình nêm vô trong nhân á các bạn, nó hơi ngọt ngọt mặn mặn. Và cái thịt nó thơm nữa. Phần nếp á thì mình có nêm thêm chút muối cho nó đậm đà. Thì mình ăn cái bánh này rất là ngon luôn, nó vừa miệng. Nó có cái vị mặn mặn ngọt ngọt và thơm nước cốt dừa. Đến đây á, thì mình xin kết thúc video. Cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video này. Vui lòng đăng ký kênh ủng hộ mình, chia sẻ những video của mình nữa nha. Chúc các bạn có món bánh chưng ngon miệng để đón Tết. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.